ấy là chỗ ở của một gia đình 4 người. Họ có đầy đủ tay chân nhưng lại nghèo khó và chán nản. Đến cả wifi cũng phải bắt trộm của cửa hàng bên cạnh. Người bố kỹ tech cái gì cũng đều làm qua rồi. Nhân viên phục vụ, tài xế, thế mà bây giờ lại ở nhà. Mẹ Trung Súc từng là vận động viên tạ lăn, đã từng đạt giải thưởng nhưng vẫn chả có công việc. Người anh Ki-gu đã thi đại học 4 lần nhưng không đỗ. Em gái Ki-jung là người có thiên phú nghệ thuật nhưng vì không có tiền học thêm nên cũng không thi đỗ vào trường đại học lớn. Nằm ở nhà cả ngày, 4 người đều dựa vào làm mấy việc lặt vặt như đóng hộp bánh pizza để sống qua ngày. Ngay cả khi gặp phải người say rượu nốt trước cửa sổ nhà mình cũng chả dám lên trên ngăn cản. Hôm đó, bạn tốt Min Hắc đến nhà tặng một miếng đá trấn trạch, còn giới thiệu cho Ki-gu làm gia sư một nhà giàu. Ki-gu rất biết ơn Min Hắc, nhưng tại sao lại tìm đến mình cơ chứ? Bản thân mình còn không thi đỗ đại học. Thì ra Min Hắc thích Da-hee, con gái của cái nhà đấy, mà anh ta lại phải đi du học trao đổi, lại không tin tưởng vào sinh viên khác làm gia sư cho Da-hee. Nhưng anh ta cho rằng Ki-gu sẽ không gây ra mối đe dọa nào cho mình cả. Với cả Ki-gu đã thi đại học 4 lần rồi, thế nào thì cũng tốt hơn so với mấy tên sinh viên suốt ngày uống rượu. Thế là Ki-gu lợi dụng kỹ thuật của em gái, làm giả bằng cấp một trường đại học nổi tiếng, hóa thân thành thầy giáo Kevin. Đến nhà chủ tịch Park phỏng vấn, vừa bước chân vào biệt thự, Ki-gu bị thu hút bởi cảnh tượng trước mắt. Sân nhà đầy cây xanh, ngôi nhà sang trọng và nghệ thuật, đến cả lối vào cũng to hơn cái tầng hầm nhà cậu. Lúc phỏng vấn, bà Park nói, tôi không quan tâm cậu có học vấn gì, tôi chỉ quan tâm cậu có bản lĩnh hay không. Tóm lại là tôi muốn quan sát buổi dạy đầu tiên của cậu. Ki-gu nghe bà Park nói vậy, đồng ý với bà, trong lòng thầm nghĩ cách che đậy. Vì vậy trong buổi dạy, cậu đã dùng một số tài mọn khiến bà Park và Da-hee há hốc lên vì kinh ngạc. Ki-gu thành công được giữ lại, còn được nhiều tiền lương hơn Min Hắc. Lúc rời đi, Ki-gu nhìn thấy bức tranh kỳ quặc của cậu con trai Da Song vẽ. Cậu ta nịnh nọt bà vợ, từng bốc khả năng hội họa của con trai bà. Đột nhiên, vẻ mặt của bà Park lộ ra vẻ lúng túng, bởi vì chưa có ai hiểu được tài năng của thằng bé. Giáo viên mỹ thuật cứ thay hết người này đến người khác. Ki-gu liền tính toán. Cậu nói rằng em gái của anh họ từng học một trường đại học mỹ thuật nổi tiếng ở nước ngoài, có phong cách giảng dạy rất độc đáo, có thể có phương pháp dạy phù hợp đối với từng học sinh, nhưng rất khó để hẹn gặp. Nếu như bà Park có ý định thì bản thân cậu cũng có chút mặt mũi. Bà Park cực kỳ tin tưởng vào Ki-gu, thế là Ki-jung hóa thân thành Jessica, trở thành gia sư mỹ thuật. Đương nhiên là bà Park sẽ không tự tiện tin vào người mà gia sư giới thiệu, nhưng hai anh em đã có chuẩn bị. Da-hee vô tình tiết lộ với Ki-gu, em trai cô năm lớp 1 từng bị chấn thương. Vì vậy, Ki-jung đã nói, Park thiếu gia có thể có thiên phú hội họa như vậy là vì đang chịu đựng một căn bệnh thần kinh. Cháu lên lớp ấy à, cũng không phải đơn thuần chỉ dạy vẽ thôi, mà còn sẽ tiến hành điều trị nghệ thuật, khiến bà Park xúc động đến mức rơi lệ, lập tức thuê Ki-jung với mức lương cao ngất ngưởng. Tối đó, chủ tịch Park lệnh cho tài xế đưa Ki-jung về nhà. Tài xế lại muốn tranh thủ tình một đêm với cô, không biết bản thân đang từ từ đi vào cái bẫy. Ki-jung cởi quần lót, lén lút giấu vào trong xe. Sau này, chủ tịch Park đã vô cùng tức giận khi phát hiện ra, tôi trả lương cho anh nhiều như vậy, đến tiền thuê phòng cũng không có à, sao lại muốn ở trong xe làm mấy việc đấy. Nhưng anh ta nghĩ lại một chút, không đúng, nếu như xảy ra chuyện này ở trong xe thì thường rơi tóc hoặc là khuyên tai mấy vật nhỏ nhỏ, làm gì có chuyện điên rồ đến mức quên quần lót. Lẽ nào bọn họ chơi đồ? Nói đến đây, hai vợ chồng hít một ngụm khí lạnh. Họ đều là những người có máu mặt, không thể để xảy ra bê bối như này được. Chủ tịch Park càng nghĩ càng tức, bảo bà Park tìm lý do mà sa thải tài xế kia đi. Nhưng mà phải tìm tài xế mới ở đâu đây? Lần này đến lượt Ki-jung ra tay. Cô nói bác của cô vừa đến Chicago làm việc, tài xế ở nhà cũng không có việc gì làm, con người ông ấy cũng khá tốt. Bà Park đương nhiên đồng ý luôn, một vì đang cần gấp, hai vì cực kỳ tin tưởng người quen giới thiệu. Cứ như vậy, ông Ki trở thành tài xế của chủ tịch Park. Ông miệng lưỡi dẻo quẹo, kỹ thuật lái xe cũng không tồi, khiến cho chủ tịch Park khá là hài lòng. Cuối cùng thì chỉ còn thừa mỗi mẹ Trung Súc thôi. Vị trí của bà đương nhiên trở thành quản gia rồi, nhưng bà quản gia nhà Park vô cùng cẩn thận. Thời gian bà ở trong căn nhà này còn lâu hơn người nhà Park. Hóa ra, căn biệt thự này được thiết kế bởi nghệ sĩ Nam Gung. Sau khi Nam Gung ra nước ngoài, căn biệt thự này được bán lại cho chủ tịch Park, còn quản gia thì vẫn ở lại. Nhưng Da-hee đã đổ gục Ki-gu, cậu nhóc này lại hất tay trên của bạn rồi. Từ miệng Da-hee mà biết được nhiều chuyện. Bà quản gia bị dị ứng với quả đào mật, chỉ cần chạm vào quả đào thì sẽ bị khó thở, phải ho liên tục. Ki-gu lặng lẽ rắc lông quả đào lên người bà quản gia, khiến bà ấy phát bệnh phải đi bệnh viện, mà ông Ki đã đợi ở bệnh viện từ lâu, chụp lại sau đó làm như vô tình cho bà Park xem, nói bà quản gia bị bệnh lao. Bà Park bán tín bán nghi, nhưng ông Ki và Ki-jung trong ngoài phối hợp. Trước khi bà Park về nhà, Ki-jung rắc lông quả đào lên người bà quản gia. Quả thật, bà quản gia ho đến mức kinh thiên động địa. Ông Ki nhanh tay rắc một ít nước cà chua vào thùng rác, vậy là xong. Cuối cùng, qua sự giới thiệu của ông Ki, bà mẹ nghiễm nhiên trở thành quản gia. Đến lúc này, cả nhà 4 người đều tìm được việc nhẹ lương cao, chính thức thoát nghèo. Thế nhưng, bà Park vô tình nói một câu, mùi trên người của mấy người sao đều giống nhau thế? Câu nói đã cảnh tỉnh cả nhà. Họ còn thương lượng với nhau phải dùng xà phòng và bột da khác nhau. Ki-jung nói, không có tác dụng đâu, đây là do cái mùi hôi thối ở tầng hầm, làm sao có thể khử
đổi được nó cơ chứ. Nhưng ông Ki thì không cho vậy. Ông vẫn đang chìm đắm trong hạnh phúc của sự thay đổi, thậm chí còn nghĩ bản thân mình sắp bước chân vào giới thượng lưu rồi. Đối mặt với tên say rượu hay mấy tên đi tiểu bậy, hai bố con cũng không im lặng cho qua nữa, sôi máu đuổi chúng đi luôn. Ngày nọ, cả nhà chủ tịch Park ra ngoài cắm trại mừng sinh nhật thiếu gia. Cả nhà ông Ki càng lộ liễu, tự do lộng hành trong căn biệt thự, dùng bồn tắm của chủ nhà, uống rượu. Ki-gu thậm chí còn ngông nghênh xem trộm nhật ký của Dae-hee, còn biện đặt sau này sẽ là chồng của cô, biến căn nhà này thành của mình. Cả nhà ăn đồ ngon, nghĩ về tương lai đẹp đẽ, bộ dạng giống như một gia đình giàu có vậy. Ông Ki cảm thán, nhà chủ tịch Park mặc dù giàu có nhưng lại rất tốt bụng. Chung Súc nó chen vào, có tiền thì mới tốt bụng đấy, có tiền chính là bàn ủi, có thể ủi đi tất cả nếp nhăn. Đột nhiên chuông cửa reo lên, cả nhà tức khắc im như thóc. Chu Súc nhìn qua màn hình cửa, là bà quản gia trước kia. Bà ấy nói rằng lúc bà rời đi để quên một món đồ trong phòng, khẩn cầu Chu Súc cho bà vào nhà lấy đồ. Bà ấy đã tắt camera rồi, chủ nhà sẽ không biết đâu. Do cảm thấy áy náy, Chu Súc cho bà ta vào nhà. Ai mà biết được, phát hiện ra một bí mật lớn. Ở dưới nhà còn có một cái mật thất, bên trong còn có chồng của bà quản gia cũ, Gương Sê. Chu Súc không thể nào tin nổi. Bà quản gia nói với bà, cái mật thất này là nơi để Nam Gung sơ tán lúc chiến tranh, nhưng bà ta lại không nói cho nhà chủ tịch Bắc. Vì vậy, trước khi chủ tịch Bắc chuyển đến thì mang người chồng vô công rồi nghề này vào trong này. Sống cũng được hơn 4 năm rồi, hun máu gia đình nhà người ta 4 năm liền, mà chấn thương của thiếu gia Bắc ngày trước là vì nửa đêm nhìn thấy Gương Sê nửa đêm chui ra trộm đồ ăn, cho rằng bản thân nhìn thấy ma. Chu Súc không có cách nào chấp nhận được chuyện này, cầm điện thoại định báo cảnh sát. Ai mà biết được Ki-gu trượt chân ngã, khiến cả ba người đều ngã xuống. Thế là cả hai nhà bắt đầu cuộc hỗn chiến. Đương nhiên là nhà ông Ki giành thắng lợi rồi. Đang thương lượng nên giải quyết thế nào cho tốt thì bà Park gọi điện nói 8 phút nữa sẽ về đến nhà. Cả nhà tim vọt lên tận cổ họng. Chung Súc đảm nhận chuẩn bị đồ ăn, ông Ki giải quyết hai cái người kia. Ki-gu trả nhật ký cho Dae-hee, Ki-chung đảm nhận việc dọn dẹp. Tuy nhiên vừa mới dọn dẹp xong thì nhà chủ tịch Park lên trở về rồi. Quản gia cũ tính chui ra từ mật thất nhưng lại bị Chung Súc một chân đá xuống suýt mất mạng. Ba người còn lại không kịp trốn ra, chỉ đành trốn dưới bàn uống trà, định đợi đến khi họ ngủ rồi thì sẽ lén chui ra ngoài. Ai mà biết được chủ tịch Park đột nhiên hứng lên, muốn ngủ trên sofa. Ba người trốn ở dưới bàn uống trà, không dám thở mạnh. Lúc này, chủ tịch Park ngửi thấy mùi của ông Ki, có nghĩa là cái mùi này đúng là không diễn tả nổi, giống như mùi của rẻ nhà bếp, là mùi đặc trưng của những người đi tàu điện ngầm. Mặc dù ông Ki làm việc hay nói chuyện, nhiều lúc tưởng sẽ vượt qua giới hạn, nhưng cuối cùng lại không. Nhưng cái mùi ấy đi qua giới hạn rồi, lúc ẩn lúc hiện đến tận ghế sau, thối chết đi được. Ông Ki thì đang trốn dưới bàn trà, nghe lời khiếu nại, hai đứa con thì ở ngay bên cạnh. Lòng tự trọng bị xúc phạm nặng nề, nhưng có thể làm gì chứ, chỉ có thể nhẫn nhịn không dám hé răng nói một câu. Cuối cùng, đợi đến lúc hai vợ chồng ngủ say, bọn họ mới dám chui ra, lén lút trốn ra ngoài. Hôm đó là một ngày mưa bão, người giàu thích nghe tiếng mưa rơi, người nghèo thì chỉ có thể nhếch nhác trở về tầng hầm. Đối mặt với ngôi nhà lênh láng nước cống, nước phân trực tiếp tràn lên từ nắp bồn cầu. Ki-chung ngồi trên nắp bồn cầu mà hút thuốc, nào có thể hình dung được vài tiếng trước cô ấy còn ở trong căn biệt thự uống rượu vang. Ki-gu thì từ nước cống tìm được đá chấn thạch, nó biểu tượng cho con đường tài lộ của gia đình nhà Ki. Chỉ có giết đi hai người ở dưới tầng hầm thì cuộc sống hạnh phúc của bọn họ mới có thể tiếp tục. Ngày thứ hai, bà Park muốn tổ chức sinh nhật cho cậu con trai và cả nhà ông Ki một lần nữa lại được tập hợp. Bà Park muốn bố trí một cách đơn giản, còn mấy người nhà Ki đang bận rộn tìm quần áo phù hợp ở trại tị nạn. Lúc lái xe ra ngoài mua đồ, ông Ki bị bà Park ghét bỏ. Đối mặt với cái mùi thối thoang thoảng, chỉ dùng tay che mũi lại nhưng lại chả nói gì. Việc này đã đả kích ông Ki sâu sắc, nhưng ông ta chỉ có thể gồng lên mà nhịn. Còn sự nhục nhã đang dâng trào lên từ bên trong, đôi chân trần của người giàu còn thơm hơn của người nghèo. Cùng lúc đó, Ki-gu ở trên lầu nhìn khách khứa đến, bọn họ đều là sắp tới giờ mới được nhận thông báo, nhưng họ đều tỏ ra bình tĩnh và tao nhã. Bên ngoài thì rất bình tĩnh, nhưng trong lòng thì vô cùng hoảng loạn. Cậu không kìm nổi bản thân hỏi Dae-hee, anh thực sự hợp với chỗ này sao? Buổi tiệc bắt đầu rồi. Ki-chung và mẹ Chung Súc vốn dĩ muốn mang thức ăn đến cho hai người ở dưới mật thất, nhưng lại bị bà Park ngáng chân. Bà muốn Ki-chung mang bánh sinh nhật đến cho thiếu gia. Chính vào lúc này, Ki-gu mang miếng đá chấn thạch chuẩn bị đến giết hai người kia, không ngờ rằng lại bị Gương-sê đánh ngất. Hắn ở trong phòng bếp lấy một con dao chạy thẳng vào bữa tiệc, đâm một nhát vào tim của Ki-chung. Park thiếu gia gặp lại con ma ngày trước, sợ đến mức ngất xỉu. Chung Súc nhìn thấy con gái bị đâm liền cầm rìu đến đánh trả. Ông Ki bị dọa ngốc, chỉ biết giữ chặt vết thương của con gái, đôi mắt trống rỗng nhìn xung quanh. Những người giàu có đều chạy trốn mất. Chủ tịch Park thì phát điên lên, sai ông Ki đi chìa khóa xe ra đây. Ông ta muốn đưa con trai bị ngất vào viện, chứ không phải Jessica, người đang gặp nguy hiểm. Ông Ki không cảm xúc ném chìa khóa ra, nhưng không ngờ bị Gương-sê và Chung Súc đang vật lộn đè lên. May mà Chung Súc đã lợi dụng được tình thế, dùng dĩa thịt nướng kết liễu cuộc đời Gương-sê. Lúc này chủ tịch Park muốn lật hắn ta ra để lấy chìa khóa, nhưng lại bị mùi hôi nồng nặc dưới tầng hầm của hắn ta làm khó chịu phải bịt mũi lại. Cái hành động này cuối cùng đã kích thích ông Ki, bước ngoặt sinh tử. Người giàu có thể ghét bỏ mùi trên người nghèo sao? Trong mắt ông ta với Gương-sê là cùng một loại. Ông nhặt con dao lên, đâm một nhát vào tim của chủ tịch Park, sau đó dưới ánh nhìn kinh hãi của mọi người chạy trốn khỏi hiện trường. Sau khi trò hề diễn ra, Ki-gu vẫn nhặt lại được cái mạng, nhưng não của cậu ta bị chấn thương, không thể khống chế được biểu cảm. Đứng trước tro cốt của Ki-chung cười tươi, lên tòa cũng cười,
May là cậu và mẹ được hưởng án treo, còn ông Ki thì như bị bốc hơi, không thể nào tìm thấy ông. Ki-gu và mẹ vẫn ở cái tầng hầm đó, sống một cuộc sống còn khó khăn hơn trước kia, mà căn nhà của chủ tịch Park bán cho một nhà người Đức mới đến Hàn Quốc. Ki-gu thường xuyên trèo lên một ngọn núi, cầm ống nhòm nhìn về hướng căn biệt thự. Đột nhiên có một ngày cậu phát hiện ra bóng đèn nhấp nháy một cách bất thường, đã từng là một hướng đạo sinh. Cậu rất nhanh đã nhận ra đây là mật mã Morse. Cuối cùng thì cậu cũng biết ông Ki đang ở đâu rồi. Cậu đã dịch mật mã Morse ra, biết được rằng hôm đó ông Ki đã lén lút trốn vào tầng hầm, bắt đầu sinh hoạt ở đấy. Ông ta vẫn luôn không biết phải làm gì, thế là ông bắt đầu viết thư, lợi dụng những cuốn sách mà Guse để lại, học được mật mã Morse, ngày nào cũng truyền thông tin ra ngoài. Ông tin rằng sẽ có một ngày con trai sẽ nhìn thấy bức thư ấy. Sau khi nhận được tin tức của bố, Ki-gu lập ra một kế hoạch. Cậu phải kiếm tiền, kiếm thật nhiều tiền, sau đó cậu sẽ mua căn biệt thự đó. Lúc đó ông Ki chỉ cần đi ra từ mật thất, hai người ôm lấy nhau là được rồi. Nhưng kế hoạch là kế hoạch, Ki-gu vẫn phải sống trong tầng hầm ẩm thấp ấy. Vết nhơ trên người cậu đã quyết định cả đời này. Cậu không thể nào trèo lên được giới thượng lưu. Bộ phim Ký sinh trùng được đánh giá 9 điểm trên Dopan, là bộ phim Hàn Quốc đầu tiên giành được giải cánh cọ vàng. Nói về vấn đề tầng lớp xã hội ở Hàn Quốc, sau khi phân tích từng chi tiết, ta thấy được khoảnh cách giữa các tầng lớp cũng giống như cái mùi hôi thoang thoảng, vĩnh viễn không thể nào khử đi. Người giàu đã lấy đi mất những thứ tốt đẹp, còn người nghèo thì chỉ có thể ở dưới càng ngày càng nghèo. Thực ra người nghèo có thể thay đổi số phận của mình, nhưng họ lại không làm việc gì đến nơi đến chốn, sẵn sàng là một con ký sinh trùng đi hút máu, không tiến về phía trước mà lại nhìn vào những mặt tiêu cực mà sống, than phiền cuộc sống bất công, nhưng lại không tiếp nhận người khác, chà đạp vào nhân phẩm của mình. Tuy nhiên, người giàu chỉ là không đau không khổ ở trên chỗ cao, nhìn những người ở tầng lớp dưới